ต่อไปเป็นการกล่าวขอบคุณครับcảm ơn rất hân hạnh không có chi chào bạn chào bạn bạn tên gì vậy mình tên Thanh còn bạn mình tên Vương mình có thể xem chứng minh thư của bạn được không ồ được đây là chứng minh thư của mình cảm ơn bạn không có chi thập bài bên cạnh vào khó thốt khắpxin lỗi không có chi xin lỗi tôi đến trễ không có chi